Toyota Yaris leo dốc có khỏe không? Đây là câu hỏi mình muốn trả lời trong video này, nhân một chuyến tự lái ra Kỳ Co Quy Nhơn cùng vài người bạn. Nói ngắn gọn, xe leo dốc ở mức đủ dùng và ổn định, không quá bốc, nhưng nếu biết cách đi số và lấy đà hợp lý thì vẫn vượt dốc khá nhẹ nhàng. Nói về động cơ thì điều quan trọng nhất không phải là mã lực, mà là mô men xoắn chính lực này mới kéo xe lên dốc. Yaris dùng máy 1,80L, mã 7 ke, một khối máy hành trình piston dài, thiên về mô men xoắn ở vòng tua thấp hơn là chạy theo mã lực. Mô men xoắn cực đại khoảng 139 Nm, đạt được ở mức vòng tua thấp chừng 2.800 vòng mỗi phút, nên xe có lực kéo ngay từ sớm. Còn công suất chỉ khoảng 80 mã lực, đó là lý do xe leo dốc chắc chắn nhưng không nhanh. Nói cách khác, mô men xoắn cộng với đúng cấp số sẽ đưa bạn lên đỉnh dốc, còn mã lực mới quyết định bạn lên nhanh hay chậm. Vì vậy quan trọng nhất vẫn là kỹ năng đi số. Trong chuyến này mình chở 3 người, tổng cộng 4 người trên xe. Mình chủ yếu dùng số 1 đến số 3, ở những đoạn dốc khó nhất thì về hẳn số 1 và để vòng tua lên cao, cỡ 4.000 vòng mỗi phút, để xe có đủ lực kéo. Tuyệt đối tránh ép số cao như số 4 hay số 5, khi đang leo dốc xe sẽ bị đuối, liệm máy, thậm chí chết máy giữa dốc. Một điều cần lưu ý, ở vùng núi, nhiều khi con dốc trông bằng phẳng hơn thực tế vì ảo giác địa hình. Nếu bạn thấy xe có vẻ đuối ngay cả trên đoạn tưởng như đường bằng, thì rất có thể đoạn đó không hề bằng như mắt nhìn, cứ mạnh dạn về số thấp. Tóm lại, Yaris leo dốc không khó, nhưng bạn cần biết mình đang làm gì, đi đúng cấp số, lấy đà tốt và không đòi hỏi xe phải bứt tốc nhanh, thì chiếc xe này hoàn toàn đáp ứng tốt nhu cầu leo đèo dốc thông thường.